Vùng Donbass tiếp tục là mặt trận giao tranh khốc liệt nhất, chứng kiến các đợt tấn công giành giật lãnh thổ dữ dội. Theo Luhansk, quân đội Ukraine đang dựng lên hệ thống phòng thủ đa tầng ở khu vực Krasny Liman. Trong khi đó, Nga tuyên bố phá vỡ phòng tuyến ở Luhansk, quân Ukraine rút lui. Đáng chú ý, Sputnik đưa tin Ukraine muốn tấn công Zaporizhia để cắt đứt hành lang trên bộ tới Crimea. Quốc hội Nga họp bất thường bàn về vấn đề gì? Chuyển sang tình hình các khu vực khác, Mỹ nói gì về quan hệ giữa ba vật thể bay và khinh khí cầu do thám Trung Quốc? Nhật cân nhắc sử dụng vũ khí bắn hạ vật thể bay sau thông tin về khinh khí cầu do thám. Theo Nikkei Asia, Nhật Bản và Mỹ nên theo đuổi quan hệ hợp tác chiến lược với Philippines. Tổ chức tư vấn Úc chỉ ra Nhật Bản đang suy giảm sức ảnh hưởng ở châu Á. Đáng chú ý, Hàn Quốc nói khủng hoảng lương thực ở Triều Tiên đang tồi tệ hơn. Phiến quân ở Papua Indonesia công bố hình ảnh phi công New Zealand bị bắt làm con tin. Thổ Nhĩ Kỳ, cụ bà 77 tuổi được cứu sau gần 9 ngày vùi dưới đống đổ nát. 64% người dân Nhật Bản cho rằng nên công nhận hôn nhân đồng giới. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin quốc tế. Thưa quý vị, chiến trường Ukraine vẫn tiếp tục chứng kiến nhiều diễn biến nghẹt thở. Vùng Donbass gồm Donetsk và Luhansk hiện là mặt trận giao tranh khốc liệt nhất. Cả Nga và Ukraine đều đang dồn lực lượng giành được các thành trì chiến lược. Ông Andrei Marokko, trung tá nghỉ hưu của Cộng hòa Nhân dân Luhansk, LPA tự xưng, nói với TASS ngày 15 tháng 2 rằng quân đội Ukraine đang tạo ra hệ thống phòng thủ nhiều lớp ở khu vực Krasny Liman, một địa phương thuộc tỉnh Donetsk. Ông Marokko nói với TASS, tại khu vực Krasny Liman, quân đội Ukraine đang xây dựng công sự mới với các tuyến phòng thủ nhiều lớp, với nhiều máy móc, không chỉ quân nhân và thiết bị quân sự, mà còn có các doanh nghiệp từ thành phố Kharkov cũng tham gia vào công việc xây dựng. Theo ông, quân đội Ukraine đang sử dụng máy móc nông nghiệp của các trang trại tư nhân trong công việc kỹ thuật. Người phát ngôn Bộ Quốc phòng Nga, Trung tướng Igor Konashenkov, ngày 14 tháng 2 cho biết, pháo binh, máy bay chiến đấu và hệ thống súng phun lửa hạng nặng đã tiêu diệt khoảng 100 binh lính Ukraine và một hệ thống tên lửa phóng loạt ở khu vực Krasny Liman trong 24 giờ qua. Hiện phía Ukraine chưa bình luận về thông báo trên của sĩ quan Luhansk. Trong khi đó, Bộ Quốc phòng Nga ngày 15 tháng 2 thông báo rằng lực lượng nước này đã phá vỡ tuyến phòng thủ của binh sĩ Ukraine tại một phần của tỉnh Luhansk, thông tin được hãng tin Reuters đăng tải. Tuy nhiên, phía Kiev chưa bình luận về tuyên bố này. Bộ Quốc phòng Nga thông báo trên Telegram ngày 15 tháng 2 rằng sau cuộc tấn công, quân đội Ukraine đã rút lui khoảng 3 km khỏi các phòng tuyến mà họ từng kiểm soát trước đó. Ngay cả tuyến phòng thủ thứ hai kiên cố hơn của đối phương cũng không thể cản bước đột phá của quân đội Nga. Hiện Reuters không thể xác minh độc lập các báo cáo trên chiến trường. Bộ Quốc phòng Nga không nêu rõ cuộc tấn công diễn ra ở khu vực nào ở tỉnh Luhansk. Phía Ukraine cũng đã báo cáo về các cuộc pháo kích ngày càng dữ dội của Nga dọc chiến tuyến. Trong khi đó, giới chức Ukraine mô tả tình hình vô cùng khó khăn. Dẫu vậy, Kiev tuyên bố họ đã đẩy lùi nhiều đợt tấn công của Nga. Hiện Ukraine chưa bình luận về thông báo của Bộ Quốc phòng Nga. Ngoài các mặt trận trên, bán đảo Crimea được xem là một trong các mục tiêu mà Ukraine muốn giành quyền kiểm soát. Theo Sputnik ngày 15 tháng 2, ông Vladimir Rogov, quan chức thân Nga tại Zaporizhia nói rằng quân đội Ukraine dự định cắt đứt hành lang trên bộ tới bán đảo Crimea bằng cách tấn công khu vực Zaporizhia. Sputnik dẫn lời ông Rogov nói rằng mục tiêu của cuộc tấn công Zaporizhia là nỗ lực cắt đứt hành lang trên bộ dẫn tới bán đảo Crimea và tỉnh Kherson. Nhưng quân đội Nga đã biết kế hoạch đó, sẽ không có cuộc dạo chơi thong dong nào cho các binh sĩ Ukraine ở đây. Ông nhấn mạnh, lực lượng Ukraine không có đủ binh sĩ để tấn công vào mặt trận này. Trước đó, ông Vladimir Rogov hôm 14 tháng 2 cho biết, Ukraine đã triển khai khoảng 5.000 binh sĩ đến các chiến tuyến ở Zaporizhia trong tuần qua. Theo TASS, khi trả lời phỏng vấn với một đài phát thanh Nga, ông Rogov đã nói rằng quân số của Ukraine theo hướng Zaporizhia đã tăng gần 5.000 lính theo đúng nghĩa đen chỉ trong một tuần. Vị chỉ huy thân Nga lưu ý Ukraine đang có khoảng 20.000 quân ở khu vực này. Tình hình dọc chiến tuyến Zaporizhia vẫn ổn định, cho dù Kiev có tăng cường lực lượng đi chăng nữa.
Quốc hội Nga sẽ tổ chức một cuộc họp bất thường vào ngày 22 tháng 2, theo hãng thông tấn RIA Novosti ngày 15 tháng 2 đưa tin, dẫn lời một nhà lập pháp cấp cao. Người đứng đầu Ủy ban Hội đồng Liên bang Vyacheslav Timchenko nói với RIA rằng cuộc họp sẽ tập trung thông qua luật về việc sáp nhập 4 khu vực của Ukraine vào Liên bang Nga. Năm ngoái, Moscow đã tiến hành sáp nhập các vùng Donetsk, Luhansk, Zaporizhia và Kherson của Ukraine. Động thái bị nhiều nước lên án là bất hợp pháp. Theo RIA Novosti, Tổng thống Vladimir Putin sẽ có bài phát biểu thường niên trước Quốc hội vào ngày 21 tháng 2. Cũng nói về tình hình bất ổn ở Ukraine, truyền thông Trung Quốc ngày 15 tháng 2 dẫn lời học giả người Mỹ John Mearsheimer nhận định cuộc khủng hoảng ở nước này có xu hướng trở thành một cuộc xung đột kéo dài giữa Ukraine và Nga do thiếu giải pháp, và điều đó sẽ tạo ra một tình trạng hòa bình lạnh, bất ổn trên khắp châu Âu, giống như tình hình bán đảo Triều Tiên. Trong cuộc phỏng vấn gần đây với mạng truyền hình toàn cầu Trung Quốc CGTN, giáo sư khoa học chính trị tại Đại học Chicago bình luận, cả Nga và Ukraine đều tin rằng chiến đấu cho đến hơi thở cuối cùng là điều họ mong muốn, và tình hình hiện tại cho thấy xung đột sẽ kéo dài. Nga tin rằng họ đang đối mặt với một mối đe dọa hiện hữu, và khi bạn nghĩ rằng bạn đang đối mặt với mối đe dọa hiện hữu thì bạn muốn chiến đấu đến chết. Trong khi đó, phương Tây đang cam kết sâu sắc hơn trong cuộc xung đột. Vì vậy, thật khó để nhìn thấy phương Tây sẽ bỏ cuộc, đặc biệt vì binh lính phương Tây không ca dự. Nếu bất kỳ ai sắp cảm thấy mệt mỏi trong trận chiến và nghĩ đến bỏ cuộc, thì đó không phải là phương Tây, mà là người Ukraine. Mặt khác, Ukraine cũng đang xem những gì đang diễn ra như một mối đe dọa hiện hữu. Do đó, họ muốn chiến đấu đến hơi thở cuối cùng, chuyên gia nhận định. Theo học giả, khi xem xét kỹ điều này, rất khó để dự đoán xung đột sẽ kết thúc thế nào. Trừ khi quân Nga bắt đầu giành được những chiến thắng lớn trên chiến trường và quân đội Ukraine sụp đổ, hoặc trừ khi lực lượng Ukraine bắt đầu ghi nhận bước tiến công lớn và Nga sử dụng vũ khí hạt nhân. Trong trường hợp đó, cả hai bên sẽ cố gắng hết sức để chấm dứt chiến tranh nhanh chóng. Nhưng hai kịch bản trên hiện không khả dĩ tại thời điểm hiện tại và xung đột có khả năng sẽ kéo dài, chuyên gia nói thêm. Giáo sư Mearsheimer nhận định giao tranh rất có thể sẽ kết thúc bằng một cuộc xung đột đóng băng hoặc trạng thái hòa bình lạnh, vì hai bên khó có thể đạt được một hiệp ước hòa bình có ý nghĩa. Tình trạng hòa bình lạnh có thể sẽ giống với tình hình giữa Triều Tiên và Hàn Quốc. Nếu đúng như vậy, các mối quan hệ ở châu Âu, sự ổn định ở châu Âu sẽ có thể trở nên tồi tệ trong tương lai, chuyên gia bình luận. Chuyển sang tình hình các khu vực khác liên quan đến các vật thể bay và khinh khí cầu ở Mỹ. Theo đài NHK ngày 15 tháng 2, một quan chức cấp cao Nhà Trắng thông báo hiện không có dấu hiệu nào cho thấy 3 vật thể bay không xác định bị quân đội Mỹ bắn hạ trong tuần qua là một phần trong các hoạt động thu thập thông tin tình báo của Trung Quốc. Cụ thể, hôm 10 tháng 2, quân đội Mỹ hạ gục một vật thể bay tầm cao ở Alaska. Đến hôm 11 tháng 2, Thủ tướng Canada Justin Trudeau lệnh cho Bộ Tư lệnh Phòng không Bắc Mỹ bắn hạ một vật thể bay không xác định ở Yukon. Sang ngày 12 tháng 2, Washington tiêu diệt vật thể khác trên hồ Huron. Trước đó, quân đội Mỹ đã bắn hạ một khinh khí cầu Trung Quốc trên vùng biển ngoài khơi bang Nam Carolina hôm 4 tháng 2. Người phát ngôn Hội đồng An ninh Quốc gia John Kirby ngày 14 tháng 2 đã bình luận về 3 vật thể. Ông nói cho đến nay không có dấu hiệu cho thấy chúng là một phần của chương trình khinh khí cầu do thám của Trung Quốc, hoặc chúng chắc chắn có liên quan đến nỗ lực thu thập thông tin tình báo bên ngoài. Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Mỹ, tướng Mark Milley, nói với các phóng viên ở Bỉ hôm 14 tháng 2 rằng các mảnh vỡ từ 3 vật thể vẫn chưa được thu hồi. Ông Milley cho biết chúng rơi xuống địa hình khó khăn và một chiếc đã chìm sâu hàng trăm mét ở hồ Huron. Chúng sẽ được thu thập nhưng sẽ mất một thời gian, theo tướng Milley. Trong khi Mỹ tố khinh khí cầu Trung Quốc do thám, thì phía Bắc Kinh khẳng định đây chỉ là một khinh khí cầu thời tiết dân sự đi lạc. Kyodo ngày 15 tháng 2 đưa tin, chính phủ Nhật Bản đang xem xét việc nới lỏng các yêu cầu sử dụng vũ khí chống lại các vật thể bay xâm phạm không phận của nước này. Các nhà lập pháp Nhật Bản đưa ra tuyên bố hôm thứ Tư, một ngày sau khi cho biết Trung Quốc có thể đã thả khinh khí cầu do thám trên lãnh thổ nước này trong những năm gần đây. Tại một cuộc họp, các quan chức chính phủ nói họ sẵn sàng cho phép lực lượng phòng vệ khai hỏa nếu có vật thể bay xâm phạm, với điều kiện là đảm bảo an toàn giao thông hàng không. Hiện tại, các lực lượng Nhật Bản chỉ có thể sử dụng vũ khí để tự vệ chính đáng hoặc tránh các nguy hiểm. Luật của lực lượng phòng vệ quy định có thể sử dụng các biện pháp cần thiết để xua đuổi các máy bay nước ngoài hoặc buộc chúng phải hạ cánh nếu bay vào không phận Nhật Bản. Theo Kyodo, động thái trên được đưa ra sau khi Bộ Quốc phòng Nhật Bản ngày 14 tháng 2 thông báo có ít nhất 3 vật thể bay không xác định đã được phát hiện trên không phận nước này trong 3 năm
kể từ năm 2019. Khả năng cao chúng là các khinh khí cầu do thám của Trung Quốc, theo Kyodo. 3 vật thể bay được phát hiện đầu tiên ở tỉnh Kagoshima vào năm 2019, sau đó tại các quận Miyagi và Aomori vào hai năm 2020-2021. Theo một quan chức của Bộ Quốc phòng Nhật Bản, đây là lần đầu tiên chính phủ Nhật Bản đưa ra thông báo như vậy kể từ khi lực lượng Mỹ bắn hạ khinh khí cầu Trung Quốc hồi đầu tháng 2. Hôm thứ Tư, các nhà lập pháp Nhật Bản đã dẫn lời các quan chức nói rằng các điều kiện sử dụng vũ khí của lực lượng phòng vệ nên được sửa đổi vì luật hiện cho rằng chỉ máy bay có người lái mới có thể gây ra mối đe dọa cho đất nước. Trong khi trên thực tế, việc sử dụng máy bay không người lái quân sự cũng đang gia tăng gần đây. Theo các nhà lập pháp, các yêu cầu sử dụng vũ khí dự kiến sẽ được nới lỏng bằng cách xem xét lại quá trình đối phó thay vì sửa đổi luật. Trong khi đó, Bộ trưởng Quốc phòng Yasukazu Hamada đã thừa nhận lực lượng phòng vệ Nhật Bản sẽ được phép sử dụng vũ khí, kể cả tên lửa không đối không, để hạ gục những khinh khí cầu xâm phạm không phận của nước này. Hiện phía Trung Quốc chưa đưa ra bình luận về động thái mới của Nhật Bản. Nikkei Asian hôm 15 tháng 2 đã đăng bài bình luận cho rằng Nhật Bản và Philippines đều là những quốc gia hàng hải châu Á đang phải đề phòng với sức ảnh hưởng ngày càng tăng của Trung Quốc. Do đó thì hai nước này nên theo đuổi quan hệ hợp tác chiến lược song phương, cùng với đó là củng cố tình cảm đồng minh thân thiết với Hoa Kỳ. Nikkei Asian chỉ ra, Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida đã gặp Tổng thống Philippines Ferdinand Marcos tại Tokyo vào ngày 9 tháng 2. Hai nhà lãnh đạo đã nhất trí tăng cường hợp tác an ninh và kinh tế. Kể từ khi nhậm chức vào tháng 6 năm ngoái, ông Marcos đã nỗ lực cải thiện và củng cố quan hệ của Philippines với Hoa Kỳ sau thời gian nguội lạnh dưới thời người tiền nhiệm Rodrigo Duterte. Theo Nikkei Asia, với tư cách là một đồng minh của Mỹ, Nhật Bản nên thúc đẩy hợp tác chiến lược ba bên, bao gồm Tokyo, Manila và cả Washington. Được biết, ông Kishida và ông Marcos cũng đã ký thỏa thuận đơn giản hóa thủ tục để lực lượng phòng vệ Nhật Bản hỗ trợ nhân đạo và cứu trợ thiên tai ở Philippines. Tokyo cũng cam kết cấp khoản hỗ trợ công tư tổng cộng 600 tỷ yên, tương đương 4,5 tỷ đô la, đến tháng 3 năm 2024. Trong đó bao gồm các khoản vay bằng đồng yên cho dự án đường sắt đô thị nhằm giảm bớt tình trạng tắc nghẽn giao thông ở thủ đô Manila. Trong tuyên bố chung sau cuộc gặp, các nhà lãnh đạo đã bày tỏ quan ngại sâu sắc về tình hình ở Biển Hoa Đông và Biển Đông, đồng thời lên án mạnh mẽ hành động đơn phương tuyên bố chủ quyền hàng hải ở một số khu vực nhưng không nêu đích danh Trung Quốc. Được biết, Nhật Bản là nhà cung cấp viện trợ lớn nhất cho các mục tiêu phát triển của Philippines, với tỷ lệ 40%. Mối quan hệ giữa hai quốc gia vẫn trên đà phát triển tích cực với các kế hoạch hợp tác an ninh, bao gồm việc mở rộng thỏa thuận năm 2020 về xuất khẩu radar phòng không. Thưa quý vị, Philippines dưới thời Tổng thống Duterte đã dọa hủy bỏ thỏa thuận cho phép quân đội Mỹ hoạt động tại quốc gia Đông Nam Á này. Diễn biến trên đã gây bất ổn cho quan hệ giữa hai nước đồng minh. Nhật Bản lo ngại tình trạng hỗn loạn này sẽ tạo ra một khoảng trống quyền lực, có thể mang lại lợi ích cho Trung Quốc. Tuy nhiên, sau đó chính phủ ông Marcos đã chuyển hướng và nỗ lực cải thiện quan hệ với Washington. Tổng thống Marcos và Bộ trưởng Quốc phòng Hoa Kỳ Lloyd Austin đã đồng ý lực lượng Mỹ có thể tiếp cận thêm 4 căn cứ quân sự ở Philippines, nâng tổng số lên 9 căn cứ. Hiện vị trí của 4 căn cứ mới không được tiết lộ. Có thông tin, chúng bao gồm phần phía bắc của đảo Luzon gần đảo Đài Loan. Động thái trên khiến Nhật Bản yên tâm vì nó giúp tăng cường khả năng răn đe Trung Quốc ở eo biển Đài Loan và Biển Đông. Đồng thời, ông Marcos đang nhìn về phía đông. Nhà lãnh đạo đã đến thăm Trung Quốc vào đầu tháng 1 và gặp Chủ tịch Tập Cận Bình. Cả hai đã đạt được cam kết đầu tư trong nước trị giá 22,8 tỷ đô la. Rõ ràng Manila đang nỗ lực cân bằng ngoại giao một cách khôn ngoan, trong khi kiểm soát các hành động của Trung Quốc ở Biển Đông với sự hậu thuẫn của Nhật Bản và Mỹ. Philippines cũng đang tăng cường quan hệ kinh tế với Trung Quốc, đối tác thương mại lớn nhất của nước này. Theo Nikkei Asia, các nước châu Á mới nổi chắc chắn sẽ cố gắng giữ thái độ trung lập trong cuộc đối đầu giữa Hoa Kỳ và Trung Quốc. Washington và Tokyo cần tiếp tục chứng minh lợi ích của sự hợp tác và giá trị của nền dân chủ, thay vì buộc Philippines phải chọn bên. Cách tiếp cận này sẽ là chìa khóa để tránh đẩy quốc gia có vị trí chiến lược này xích lại gần Trung Quốc. Cũng liên quan đến Nhật Bản, báo cáo gần đây của Viện Nghiên cứu Úc cho thấy Nhật Bản đang dần giảm sức ảnh hưởng ở châu Á và việc nước này tăng cường khả năng phòng thủ không đủ để bù đắp sự tụt dốc trên tổng thể. Thông tin trên được Japan Times đăng tải trong tuần qua. Theo báo cáo chỉ số sức mạnh châu Á năm 2023 từ Viện Lowy của Úc,
Nhật Bản xếp thứ 3 trong số 26 quốc gia và khu vực, được đánh giá sức mạnh toàn diện. Tokyo đạt 37,2 điểm trên thang điểm 100, giảm 1,4 điểm so với báo cáo năm 2021 trước đó. Kể từ năm 2018, một nhóm chuyên gia của Lowey đã tiến hành đo lường sức ảnh hưởng của một quốc gia hoặc khu vực ở châu Á, dựa trên dữ liệu trong 8 lĩnh vực, bao gồm kinh tế, quân sự và văn hóa. Khi Nhật Bản tăng đáng kể chi tiêu quốc phòng và các cuộc tập trận quân sự chung với Mỹ, Úc và các nước khác, điểm số năng lực quân sự của nước này đã tăng lên. Tuy nhiên, Tokyo lại bị suy giảm khả năng phục hồi kinh tế và sức ảnh hưởng trên phương diện ngoại giao và văn hóa. Tổ chức tư vấn của Úc lưu ý Nhật Bản suy giảm sức ảnh hưởng ở châu Á là do tốc độ tăng trưởng tổng sản phẩm quốc nội thấp, cũng như tình trạng già hóa dân số và giảm mức đầu tư vào nghiên cứu và phát triển của nước này. Viện Lowey cho biết thêm, nỗ lực thể hiện vai trò mới đối với an ninh khu vực của Nhật không diễn ra nhanh chóng hoặc không đủ quyết đoán để nước này bù đắp cho sự suy giảm sức ảnh hưởng về nền kinh tế và văn hóa ở châu Á. Sự đóng góp của Tokyo vào chiến lược đối trọng với Bắc Kinh cũng có thể ít hơn so với kỳ vọng của Mỹ. Báo cáo chỉ số sức mạnh châu Á mới nhất cho thấy Mỹ đứng đầu trong bảng xếp hạng sức mạnh toàn diện với số điểm 80,7, giảm 1,5 điểm. Trung Quốc theo sau ở vị trí thứ hai, đạt 72,5 điểm, giảm 2,1 điểm, chủ yếu do chính sách Zero Covid nghiêm ngặt. Nga đứng thứ 5, đạt 31,6 điểm, với điểm ảnh hưởng ngoại giao của nước này bị giảm đáng kể do xung đột ở Ukraine. Đài NHK ngày 15 tháng 2 cho biết Ngoại trưởng Nhật Bản và Hàn Quốc có thể gặp nhau trong tuần này để cố gắng đạt được một giải pháp về vấn đề lao động thời chiến. Chủ đề đã khiến quan hệ giữa hai nước căng thẳng trong nhiều năm. Các thỏa thuận đang được thể hiện để Ngoại trưởng Nhật Bản Hayashi Yoshimasa gặp người đồng cấp Hàn Quốc Park Jin bên lề hội nghị an ninh Munich. Bộ trưởng Nhật Bản sẽ bắt đầu chuyến công du đến Đức từ ngày 17 tháng 2. Lần cuối hai bộ trưởng gặp nhau là vào tháng 9 năm ngoái. Ngoại trưởng Nhật Bản khi đó nói rằng hai nước cần liên lạc chặt chẽ để đặt mối quan hệ song phương lên một nền tảng vững chắc. Tuần này, các nhà ngoại giao cấp cao của hai nước đã có cuộc gặp gỡ tại Washington, Mỹ để thảo luận về vấn đề lao động thời chiến. Một cuộc gặp giữa ngoại trưởng hai nước sẽ đưa các cuộc đàm phán lên cấp độ chính trị cao hơn. Chính phủ Hàn Quốc hiện đang xem xét một kế hoạch để giải quyết vấn đề trên. Kế hoạch kêu gọi thành lập một quỹ Hàn Quốc thay mặt cho các công ty Nhật Bản bồi thường cho các nguyên đơn vụ kiện lao động thời chiến, coi đây là phương án khả thi tốt nhất. Kế hoạch đã vấp phải sự phản đối của các nguyên đơn khi họ muốn phía Nhật Bản chi trả tiền bồi thường và xin lỗi. Quan hệ giữa hai quốc gia Đông Bắc Á từng có lúc rơi xuống mức kỷ lục dưới thời Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in, đặc biệt sau khi một tòa án cấp cao của Hàn Quốc ra các phán quyết vào cuối năm 2018 yêu cầu công ty Nhật Bản bồi thường thiệt hại cho các nguyên đơn Hàn Quốc trong vụ kiện. Tuy nhiên, các công ty Nhật Bản từ chối thực hiện. Trước đó, chính phủ Nhật Bản đã khẳng định rằng mọi quyền đối với yêu sách đã được giải quyết hoàn toàn vào năm 1965 khi Nhật Bản và Hàn Quốc bình thường hóa quan hệ. Còn bây giờ là một số tin tức xã hội kinh tế đáng quan tâm. Thưa quý vị, theo hãng tin Yonhap, Trung Quốc sẽ nối lại việc cấp thị thực ngắn hạn cho du khách Hàn Quốc vào cuối tuần này. Thông báo được Đại sứ quán Trung Quốc tại Seoul ngày 15 tháng 2 cho biết, nhằm đáp trả lại việc động thái tương tự của Hàn Quốc. Cụ thể, theo Đại sứ quán Trung Quốc, thông báo mới sẽ có hiệu lực từ ngày 18 tháng 2. Trước đó, chính phủ Hàn Quốc đã quyết định dỡ bỏ các hạn chế trong việc cấp thị thực ngắn hạn cho khách du lịch từ Trung Quốc, có hiệu lực từ ngày 11 tháng 2. Chính phủ Hàn Quốc thông báo tỷ lệ nhiễm COVID-19 trong số những người đến từ Trung Quốc từng đạt khoảng 30% gần đây đã giảm xuống dưới 2%. Theo Seoul, không có đột biến virus nào được xác định trong số những người bị nhiễm bệnh. Hạn chế được dỡ bỏ, nhưng du khách từ Trung Quốc vẫn sẽ phải làm xét nghiệm PCR trước và sau khi nhập cảnh. Hàn Quốc đã thắt chặt kiểm soát biên giới đối với những người đến từ Trung Quốc vào đầu tháng 1, trước kỳ nghỉ Tết Nguyên đán năm nay. Tuy nhiên, Trung Quốc đã phản đối động thái này bằng cách đình chỉ cấp thị thực ngắn hạn cho công dân Hàn Quốc cùng với các biện pháp khác. Hôm 15 tháng 2, Hàn Quốc cho biết cuộc khủng hoảng lương thực ở Triều Tiên dường như đã tồi tệ hơn khi một tờ báo đưa tin Bình Nhưỡng đã cắt giảm khẩu phần ăn cho binh lính của mình lần đầu tiên sau hơn 2 thập kỷ. Theo Reuters, Bộ Thống nhất Hàn Quốc nói rằng Triều Tiên đã thừa nhận đang đối mặt với tình trạng thiếu lương thực nghiêm trọng. Trong tháng này, một phương tiện truyền thông nhà nước Triều Tiên cho biết Đảng cầm quyền có kế hoạch tổ chức một cuộc họp khẩn cấp về nông nghiệp. Trong những thập kỷ gần đây, Bình Nhưỡng hứng chịu cuộc khủng hoảng lương thực nghiêm trọng. Vào năm 1990, nước này đối mặt với nạn đói kém do thiên tai như lũ lụt thường xuyên xảy ra, ảnh hưởng đến mùa màng. Bên cạnh đó, Triều Tiên cũng đang gánh chịu các lệnh trừng phạt quốc tế do chương trình vũ khí hạt nhân và tên lửa đạn đạo.
Đồng thời, trong những năm gần đây, hoạt động thương mại xuyên biên giới của Bình Nhưỡng cũng bị bóp nghẹt do các lệnh phong tỏa nghiêm ngặt phòng chống dịch COVID-19. Báo Dongma Inbo của Hàn Quốc dẫn lời một quan chức cấp cao giấu tên hôm 15 tháng 2 cho biết, lần đầu tiên kể từ năm 2000, Triều Tiên đã giảm khẩu phần ăn hàng ngày cho binh lính của mình. Trước đó, hãng thông tấn nhà nước Triều Tiên KCNA đưa tin, Đảng Lao động nước này đã triệu tập một cuộc họp của Ủy ban Trung ương Đảng vào cuối tháng 2 này để bàn về nhiệm vụ rất quan trọng và cấp bách là định hướng chiến lược phát triển nông nghiệp. Bộ Thống nhất của Hàn Quốc cho biết rất hiếm khi Triều Tiên tổ chức một cuộc họp đặc biệt như vậy. Thưa quý vị, tháng trước, nhóm quan sát 38 North chuyên về Triều Tiên cũng đã xác nhận tình trạng mất an ninh lương thực của Bình Nhưỡng đang ở mức tồi tệ nhất kể từ những năm 1990. Bộ trưởng Thống nhất Hàn Quốc Kang Won-yeol nhận định thêm, một số thông tin trên truyền thông gần đây cho thấy con gái của nhà lãnh đạo Kim Jong-un xuất hiện tại nhiều hoạt động cấp nhà nước. Đây có thể là nỗ lực khơi dậy tình đoàn kết và củng cố lòng trung thành với gia đình cầm quyền trong bối cảnh đất nước đối mặt với nhiều khó khăn sâu sắc. Ông Kang Won nói, tình hình lương thực của Triều Tiên dường như không ổn lắm. Chúng tôi đã ghi nhận một số dấu hiệu dù có vẻ chưa có ai phải chết đói. Vị Bộ trưởng cũng cho biết, Bình Nhưỡng đã yêu cầu Cơ quan Lương thực của Liên Hợp Quốc và Chương trình Lương thực Thế giới giúp đỡ. Tuy nhiên, các cuộc đàm phán không đạt kết quả do bất đồng trong việc giám sát các khoản viện trợ. Reuters đưa tin nhóm phiến quân ở khu vực ly khai Papua của Indonesia hôm 14 tháng 2 đã công bố những hình ảnh và đoạn phim cho thấy phi công người New Zealand bị bắt làm con tin vào tuần trước vẫn đang trong tình trạng sức khỏe tốt. Họ đã tuyên bố sẽ không thả con tin cho đến khi chính quyền công nhận độc lập của Papua. Phi công người New Zealand Philip Martin là người lái máy bay do hãng hàng không Susia khai thác. Ông bị các chiến binh của Quân đội Giải phóng Quốc gia Tây Papua bắt cóc vào tuần trước, sau khi hạ cánh xuống vùng Enduga xa xôi. Reuters không thể xác minh độc lập tính xác thực của các hình ảnh. Tuy nhiên, một người bạn giấu tên của Martin đã xác nhận đó chính là viên phi công mất tích. Trước đó, vào hôm 13 tháng 2, Bộ trưởng An ninh Indonesia Mahfud MD đã cam kết sẽ giải cứu Martin. Phát ngôn viên của Bộ Ngoại giao và Thương mại New Zealand cho biết đã xem các bức ảnh và video đang lan truyền nhưng từ chối bình luận thêm. Thưa quý vị, công tác cứu hộ sau trận động đất kinh hoàng ở khu vực Trung Đông vẫn đang tiếp tục. Reuters đưa tin hôm 14 tháng 2, một cụ bà 77 tuổi đã được giải cứu thần kỳ khỏi đống đổ nát ở thành phố Adiyaman sau hơn 200 giờ thảm họa xảy ra. Bà Fatma Gungo đã bị vùi dưới đống đổ nát trong suốt 212 tiếng trước khi được đội cứu hộ của Bộ Chỉ huy xưởng đóng tàu Gold Cup cứu ra ngoài. Các nhà chức trách của Liên Hợp Quốc cho biết, trọng tâm của nỗ lực cứu trợ hiện nay là cung cấp đồ ăn, thức uống và chỗ nghỉ ngơi cho những người bị ảnh hưởng giữa lúc thời tiết vô cùng buốt giá. Dù vậy, các lực lượng cứu hộ vẫn duy trì hy vọng cứu được những người sống sót lên trên mặt đất. Reuters đưa tin, tính đến ngày 15 tháng 2, tổng số người thiệt mạng do trận động đất vừa qua ở Thổ Nhĩ Kỳ và nước láng giềng Syria đã vượt qua 41.000 người. Thảm họa đã tàn phá nhiều thành phố, đẩy vô số người vào cảnh vô gia cư giữa lúc nền nhiệt ở mức đóng băng. Thưa quý vị, khảo sát gần đây cho thấy phần lớn người dân Nhật Bản cho rằng nên công nhận hôn nhân đồng giới trong bối cảnh xuất hiện ngày càng nhiều chỉ trích nhằm vào lập trường bảo thủ của chính phủ. Hãng tin Kyodo News cho hay. Theo kết quả của một cuộc thăm dò được công bố hôm 13 tháng 2, 64% người dân Nhật Bản cho rằng hôn nhân đồng giới nên được công nhận ở quốc gia này. Trong khi đó, 88% người được khảo sát cho rằng nhận xét mang tính kỳ thị như cựu thư ký điều hành của Thủ tướng Fumio Kishida là không phù hợp. Đến nay, Nhật Bản vẫn là quốc gia duy nhất thuộc nhóm G7 không công nhận hôn nhân đồng giới hoặc kết hợp dân sự một cách hợp pháp cho những người này. Nguyên nhân là nhiều thành viên của Đảng Dân Chủ Tự do Bảo thủ, đứng đầu là Thủ tướng Kishida, vẫn tỏ ý phản đối và muốn giữ gìn các giá trị gia đình truyền thống. Vào đầu tháng, trong cuộc trò chuyện với phóng viên, thư ký điều hành của Thủ tướng Kishida cho biết ông không muốn sống cạnh và thậm chí là không muốn nhìn đến một cặp đôi có giới tính đặc biệt. Vị quan chức này đã bị sa thải sau đó, nhưng những người có quan điểm bảo thủ ở Nhật Bản vẫn nhấn mạnh đến việc giữ gìn giá trị truyền thống về giới tính, chẳng hạn như vai trò của người phụ nữ trong việc sinh nở và nuôi dạy con cái. Những người này luôn phản đối hôn nhân đồng giới vì cho rằng hệ thống mới có thể tác động đến cấu trúc gia đình truyền thống của Nhật Bản.
Được biết, Thủ tướng Kishida là người có quan điểm ôn hòa nhưng cũng tỏ ra thận trọng đối với việc công nhận hôn nhân đồng giới. Ông cho rằng đó là vấn đề có thể thay đổi quan điểm mọi người về gia đình và thay đổi ý thức về các giá trị của xã hội. Thưa quý vị, Thủ tướng Anwar Ibrahim cho biết Malaysia không có kế hoạch áp lại thuế hàng hóa dịch vụ và các loại thuế tiêu dùng có tác động trên quy mô rộng, và thay vào đó, chính phủ sẽ cải thiện ngân sách bằng cách giảm trợ cấp đối với những người giàu có. Hãng tin Reuters hôm 14 tháng 2 dẫn lời của Thủ tướng Malaysia, ông Anwar Ibrahim cho biết chính phủ đang xem xét lại các chương trình trợ cấp và sẽ thay đổi theo hướng ưu tiên viện trợ cho nhóm người có thu nhập thấp. Được biết, trong bối cảnh nợ công chính phủ tăng cao và chi phí sinh hoạt gia tăng, Malaysia vẫn duy trì chính sách trợ cấp cho mọi công dân. Theo đó, nhiên liệu và dầu ăn là hai mặt hàng được hỗ trợ nhiều nhất. Bên cạnh đó, chính phủ cũng đang trợ cấp các mặt hàng khác như điện, đường và bột mì. Thủ tướng Anwar cho rằng Malaysia nên tìm cách tăng thu ngân sách và rà soát chi tiêu để không tạo ra gánh nặng cho người dân khi nợ công chính phủ hơn 114 tỷ đô la và tương đương 82% GDP. Sắp tới, Thủ tướng Anwar, người vừa nhậm chức vào tháng 11 năm trước và đảm nhiệm vai trò Bộ trưởng Tài chính Malaysia, sẽ có phiên điều trần về ngân sách sửa đổi trong ngày 24 tháng 2. Ông Suhail Mohammed Al-Majri, Bộ trưởng Năng lượng của các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE cho biết nước này sẽ nỗ lực hết sức để đảm bảo cung cấp năng lượng cho Trung Quốc. Lý do vì Trung Quốc đóng vai trò quan trọng trong nền kinh tế thế giới, theo đài CCTV ngày 15 tháng 2 cho hay. Phát biểu với truyền thông Trung Quốc bên lề Hội nghị Thượng đỉnh Chính phủ Thế giới 2023 tại Dubai, ông Al-Ajoni nói rằng UAE coi Trung Quốc là một đối tác thương mại quan trọng. Trung Quốc không chỉ quan trọng đối với UAE mà còn có ý nghĩa quan trọng đối với toàn thế giới. Chúng tôi ưu tiên đáp ứng nhu cầu năng lượng của Trung Quốc. Trung Quốc là khách hàng mua năng lượng hàng đầu của chúng tôi và chúng tôi sẽ nỗ lực hết sức để giúp đảm bảo ổn định và cung cấp năng lượng cho quốc gia châu Á, vì Trung Quốc đóng vai trò quan trọng đối với nền kinh tế thế giới và nền kinh tế UAE phụ thuộc rất nhiều vào Trung Quốc, Bộ trưởng UAE nói. Theo vị quan chức, Trung Quốc là một quốc gia quan trọng đối với UAE. Quốc gia vùng vịnh hiểu rõ về thị trường Trung Quốc vì các công ty nước này đã đến UAE đầu tư vào lĩnh vực dầu khí. CCTV dẫn lời ông Al-Majri cho hay. Thông tin kinh tế vừa rồi cũng đã khép lại chương trình tin quốc tế của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào và hẹn gặp lại.